vị và các bạn đến với chương trình Bạn Có Thực Tài Gala thứ 3. Trước khi vào chương trình thì cô Linh cũng không quên giới thiệu hai ban giám khảo rất là quan trọng. Đó là giám khảo khán giả. Tiếp theo sẽ là ban giám khảo chuyên môn với những người rất quen thuộc của chúng ta, nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân, người đạo diễn rất là khó tính Lê Hoàng, người dễ thương giống như ông Bụt đó là danh hài Minh Nhi, một cô tranh rất là đỏng đảnh, rất là dễ thương, đôi khi nhiều nước mắt nữa, ca sĩ Phương Thanh, một giám khảo cũng rất quen thuộc với khán giả, một biên đạo Don Huy Trần, bà mối Cát Tường, ca sĩ độc thân rất là dễ thương, xinh gái Phi Oanh. Tuần vừa rồi quý vị đã xem hai tiết mục của tôi rồi. Bây giờ để cảm nhận lại cái không khí như thế nào thì mời quý vị hướng về màn hình. Tuần trước ở Gala 2, chúng ta đã xem phần dự thi của hai nhà vô địch tuần, Phú Minh Tuân, chàng thợ may hát nhạc tình. Kể từ khi bắt đầu em như tấm vải lụa đào. Có lẽ như hôm nay anh bị bệnh cho nên cái giọng nó không được khỏe để có những cái nốt mà luyến cho nó mềm mại, đúng không? Cho nên hôm nay Tuân đã hát với một cái tinh thần là có bao nhiêu hát bấy nhiêu, hát hết mình, và cái hết mình nó vẫn là cái nhất của Tuân. Tổng số điểm dành cho Phú Minh Tuân là 64 điểm. Và comeback team, những con tim nhảy múa. Khi các bạn đã dùng cái ngôn ngữ múa thì các bạn không nên đưa cái lời thoại vào đó. Tất cả các cái ý đồ các bạn phải dùng cái ngôn ngữ hình thể để miêu tả. Đối với riêng bản thân tôi thì tôi không thấy lấn cấn gì trong đó hết. Tổng số điểm của nhóm comeback team là 67 điểm. Hôm nay, vô địch tuần còn lại sẽ tiếp tục tranh tài. Trần Minh Khang, nhóm Spider, nhóm Anh Em, Thần Đồng Anh Khang, nhóm Tuổi Ngọc, Mystery Band, Giáng Anh. Mỗi thí sinh, mỗi phong cách, ai trong số họ sẽ đăng quang? Cuộc đọ sức để tìm ra nhà vô địch năm Bạn Có Thực Tài 2016 xin phép được tiếp diễn. Đó là hai tiết mục tuần vừa rồi. Còn bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục cuộc hành trình đi tìm nhà vô địch để có giá trị giải thưởng là 100 triệu đồng. Có một cái động tác mà cô cũng phải hết hồn la lên. Quý vị có thấy động tác nào không? Từ xa bay tới á. Cái đó mà không đúng kỹ thuật là coi như cái em bé ở dưới là rất là nguy hiểm. Bạn có thực tài. Trời ơi, bởi sao có giữa chiến trường thó tiền nên gió đông sơ đành chia tay vĩnh viễn bạch thu. Trời ơi.
Trời ơi. Không than riêng anh một mình. Hay mà. Trời ơi, tiết mục gì lạ quá. Tiết mục gì chưa bao giờ tôi được xem hết, nó thú vị quá các con ơi. 100% khán giả bình chọn cho các con. Trước khi ấy cho hỏi cái tay con bị gì vậy con? Dạ, cái tay con bị kính rọc rách. Là do con tập hay là do con bị tai nạn? Dạ, tại con ở trong nhà vệ sinh nó đóng lại, cái sao mà cái cửa nó chốt lại, cái nó khóa luôn. Cái hai anh em con đẩy sao cái kính nó vỡ, nó rập nguyên đường. Lâu chưa con? Dạ 1 tháng rồi. Tháng rồi, giờ em đã cố gắng biểu diễn đấy. Có bị đi mai gì không? Có mai là? Dạ mai 25. Trời ơi, trời ơi. Có nghĩa là cái tay con đang bị mai 25 mũi á hả? Cái tay này là cái tay ở đây nữa. Trời. Trời ơi. Sao con bị mai 25 mũi mà con nhảy đẹp quá vậy con? Cô Oanh nói luôn đi. Em cảm nhận là nếu em mà là phụ huynh của hai bé này chắc em nở mũi bay lên tới trời luôn rồi. Nói chung là nếu mà xét riêng về tài năng của hai con thì em không có gì để bàn cãi nữa hết. Bởi vì nếu mà kịch bản thì chắc là có người lớn dàn dựng rồi và hai con chỉ làm theo đó thôi. Và phần biểu diễn của riêng hai con thì không chê đâu được nữa hết. Mời nghệ sĩ Dân Hồng Vân. Cô cũng biết nói như nào, nhưng mà cái cảm xúc của cô nó thực sự nó đang bị hoang mang và lộn xộn một chút xíu. Lộn xộn ở đây, hoang mang ở đây là giữa cái nội dung của cái tiết mục này và cái tài năng của tụi con. Cô Vân rất là thích tụi con múa, tụi con nhảy, tụi con làm những động tác khó, tụi con quá xuất sắc. Nhưng mà cái bài dàn dựng này thì cô Vân lại không thích, tại vì thứ nhất là nó không hợp với trẻ con. Nhưng mà để nói là tụi con tài năng thì cô Vân thấy tụi con quá tài năng. Nhất là con khi mà cái tay con đang bị thương như vậy, con làm những cái động tác quá khó như vậy. Thì đó là cái cảm nghĩ của cô Vân, cảm xúc của cô Vân. Cảm ơn tụi con nha. Cảm ơn cô. Anh Lê Hoàng là anh nói thật lắm nè. Mà Lê Hoàng Thì đúng, tôi cũng có cái cảm giác đó. Tuy nhiên cũng phải công bằng là nói thế này, tuy cái này nó lạ nhưng mà nó thật ra thì nó cũng không đến nỗi nó gọi là nó không làm hại cái tác phẩm ấy đâu. Nó chỉ là một cách nhìn nó hơi lạ thôi, bởi vì thật ra cái dàn dựng này nó cũng trân trọng cái tác phẩm mà, nó không có một chút gì bôi bác cả. Tuy nhiên cái gợn đó là nó không hợp với cái lứa tuổi này một chút. Toàn bộ quý vị nói là chấm đây, tại bạn có thực tài thì tài năng thì các cháu quá tài. Kỳ này có mấy cái cú rất là khó hả? Mấy cái cú nhảy của bé gái nè. Bé gái rồi nhảy mà không có chống tay á. Hai cháu rất là có tài. Mấy cái skill, mấy cái động tác tụi con làm đó, tụi con làm rất là tốt. Và tụi con phải hiểu là cái câu chuyện trong cái bài này, cái đó là do biên đạo, thì tụi con không có làm cái gì sai đâu. Nhưng mà chú Huy cũng đồng ý là về cái câu chuyện là chú không có thích lắm nha. Và về cái tài năng lúc tụi con nhảy dance sport nè, và đúng cái động tác lộn bánh xe không tay aerial đúng không? Hai đứa con làm cái đó rất là khó và tụi con nhỏ xíu và làm được. Chú ý thích nhiều hơn nếu mà được thấy nhiều hơn riêng của tụi con hiểu không? Tại lúc trong cái bài có 6 người anh giúp làm mấy cái động tác bưng bê và bay qua thì cái đó cũng đẹp. Nhưng mà thực sự chú ý hơi tiếc một chút, tại chú ý muốn thấy nhiều hơn động tác riêng của các con. Cảm ơn ban giám khảo chuyên môn. Chúng ta sẽ đến với phần cho điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Số điểm bắt đầu. Minh Nhí 10, Cát Tường 9,5, nghệ sĩ Dân Ngọc Vân 9,5, Phương Thanh 10, Don Huy Trần 9 và Lê Hoàng 9, Duy Oanh 10. Cảm ơn các cô chú. Cũng nhiều, điểm 10 quá à. Tổng số điểm của nhóm anh em là 70 điểm. Âm nhạc
là truyền cảm xúc, cần gì phải hiểu thêm chi cho nó mệt. Rồi thích không? Thích, không? thích. Tôi thích đó. Tôi Nó thích có thích đó. không? Vậy thôi. Bạn có thích sai? Một ly ta chưa say, rồi vài ly nghe quay quay. Giờ em ngây thơ tâm hồn trắng trơn, một giấc mơ của bao người là em, là em, là em. Dẫu xa hoa em đã chót mang, để thế giới nổi bao điều là em, là em, là em. Nếu em không thật thà và lắm điều hòa bằng người ta, em có cần bước ra đi. Bước chân em ngày nào nhói thì mình nhìn theo em, bước theo người ta, bước theo đại gia. Hàng kia ra đường là gia về nhà, Sung sướng là ca quên em, tìm bạn sẽ phải ca, nhưng chia tay là tới nhà là lại hòa. Anh không như thế, không nhiều tiền, đâu anh sai lúa chở kim biên, nhưng cảm giác này có sẽ nào xin lời chia tay anh sẽ không làm phiền. nghèo là bao nhiêu nghèo, Không ai thích quỳ trên và bèo. anh khi xưa rất là trớn men, một khát khao của bao nàng là em, là em, no là em. Chạy theo hư danh tham vọng hão huyền, để đến bây giờ sao còn là anh, là anh, là anh. Nếu anh không bao rằng Không tiền thì cả đất, anh không lún sâu vào u mê, để trôi theo dòng đời phải mang lại rơi tinh. anh đã không còn chuất men. Không còn Nếu em không bằng rằng không tiền thì cam đất, anh không lún sâu vào u mê, để cho theo dòng đời phải mang ngày rơi tinh. Anh đã không còn chuân men, không còn chuân men. một ly ta chưa say, Rồi vài ly ta lăn quay. chuyện ngày xưa ùa về. Chúc mừng nhóm Mystery. Có lẽ người đầu tiên mà xem nhóm này biểu diễn đó là Viu Anh. Các bạn thì có một sức hút sân khấu, có thể làm chủ được sân khấu cũng như có thể lan tỏa ra được mọi người. Nhưng mà ngày hôm nay thì với tiết mục này thì anh vẫn chưa cảm thấy thích lắm. Chưa thích lắm. Dạ, có thể là cái bài hát, một bài hát mới như vậy thì đôi khi nó mất vài chữ thôi thì mình cũng đã không có hiểu được cái thông điệp của bài hát rồi. Mà có mấy cái nốt trầm đó, thấp đó thì Vi Anh cũng không nghe được. Giọng hát của em thì rất là hay rồi, ban nhạc mình chơi hay mình mới vào tranh cái 100 triệu này. Tuy nhiên á, đúng là Vi Anh nói cũng có cái đúng, khi mà khi mình thi á, mà nếu mình hát những cái bài nào mà nó quen thuộc một chút á thì nó dễ đi vào lòng người hơn, dễ lấy thiện cảm của người khác hơn. Khi mà mình chọn một cái bài hát mới như thế này á thì họ không cảm nhận được cái sự hay hay dở, mà họ đang tập trung vô họ để nghe cái lời nói cái gì. Đó là một cái điểm mà mình bị mất. Cho nên cái nào nó cũng có cái được và cái mất. Đương nhiên là mạo hiểm thì cái gì đó mình giới thiệu cái mới cũng là một cái nét rất là hay. Rồi còn Phương Thanh. Nói chung là hôm nay tụi em chất vẫn có. Chỉ đúng có một duy nhất là chị sai cái cách lựa bài hát để mà gọi là lôi kéo mọi người nhiều hơn, cho một bài hát nó cao trào mà nó đã hơn thôi. Chứ còn tất cả phong độ rồi cái tinh thần vẫn rất là tốt. Cảm ơn ban giám khảo chuyên môn. Và bây giờ số điểm bắt đầu. Cát Tường 9, Lê Hoàng 9, Son Huy Trần 9, Viu Anh 9, nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân 9,5, Minh Ý 10 và Phương Thanh 9,5. Tổng số điểm dành cho Mystery là 68 điểm. Bây giờ chúng ta sẽ đến với vô địch tuần thứ 10. Mẹ có thấy con đẹp lạ không? Dạ. Ai ói? Ai ngồi đúng không? Phải anh nói không? Mẹ bỏ ra con xử luôn. Khoan
gái viết chỗ nào? Nào ói, nào ói. Chỗ đó Em có coi. thấy con đẹp không? Ba đứng chào, con chào quý vị khán giả. Con chào chú Quỳnh Linh. Ôi, giỏi. Này lanh này nè. Ai hớt tóc con cạo trọc lóc bên đây vậy? Dạ hai chị hớt tóc cho con. Hai chị hớt đó hả? Dạ. Hớt hai chị cũng dẫn chỗ nào hớt lấy đồ cạo, cạo lắng o hai bên của con à? Đừng có hỏi Không. chị nào nữa nha. Hả? Hai chị đưa con đi cắt tóc. Mà hai chị cắt chứ. Vậy cũng trả lời được. Nếu có 100 triệu con làm cái gì? Nếu con 100 triệu con đem về cho mẹ. Mẹ mua xe hơi, mẹ chở con đi học. Ôi trời ơi. Cố gắng lên vậy con nha. Xe hơi trước mặt kìa. Thi xong chúng lên lấy xe hơi lái về nhà luôn nha. Được không? Dạ không được. Sao vậy? Xe hơi nhà con mà. Xe hơi nhà con. Sao? Tự nhiên người ta đoạt giải xe hơi nhà sao cái cứ đòi chạy kỳ quá. Lành quá. Xe hơi nhà con. Thôi xe mấy người đó tôi trả mấy người đó. Thi đi rồi lấy nha. Dạ. Sẵn sàng chưa? Dạ rồi. Tôi giận rồi đó. Bắt đầu. Bạn có thật sai. Ở Lâm Đồng mới xuông, em ở Lâm Đồng mới xuông. Nhìn ô tô nó đi, em tưởng con trâu nó phi. Ở Lâm Đồng mới xuông em đâu biết gì. Ở trong kia em nhìn ra ngoài này thì thấy đông, mà ra ngoài này thấy nhiều người thế. Em mắc phải cái bệnh thấy đông người là phải chào, vì vậy em xin được chào các bác. Xin kính chào tất cả các ba, các anh, các chị. Em chào từ thành thị đến nông thôn, từ sân golf tới sân bóng đá. Em chào từ Thanh Hóa đến Tích tận Tuyên Quang. Mà em chào từ Hà Giang, em chào sân Móng Cái. Em chào từ Móng Cái đến mãi Sài Gòn quê mình với tất cả tâm tình. Em xin chào các bác. Tên em là Lò Văn Son, người thì thấp bé nhỏ con nhưng có tài. Bố em là Lò Văn Sài, bán rượu ở đường Liễu Giai gần nhà. Mẹ em là Bạch Thu Hải, bán trà đá ở Tít Bến Phạc Khuyến Lương. Gia đình kinh tế tầm thường, nhà chỉ có mỗi cái giường 4 chân. Bố mẹ em sống ly thân bởi vì bục quá nhiều lần. Rượu say mà rượu say thì ba đi cùng bay. Xin các bác vỗ tay cho em đỡ buồn. Sau đây em xin được giới thiệu về bố em. Sở thích của bố em rất thích xem tivi và lúc mất điện. Thích đi bệnh viện lúc chẳng bị làm sao. Thích mặc áo phao để nhảy hip hop ở Cào Ao. Và đặc biệt bố em rất thích cắt tóc bằng dao. Đấy là bố em. Sau đây em xin được giới thiệu về mẹ em. Mẹ em khỏi phải khoe chứ mẹ em vẽ cực đẹp luôn. Mẹ em vẽ tới đâu là chuẩn tới đấy. Chuẩn âm tìm thấy tổ như súng nổ, tìm thấy mục tiêu như chỉ chiêu nhảy hip hop ấy. Ngày xưa mẹ em có tham gia cái cuộc thi vẽ ở trên tỉnh nhưng mà do xã tổ chức. Để bài là bạn hay vẽ con vật mà bạn yêu thích. Ôi mẹ em vẽ con sư tử vẽ như là kiểu tranh 3D sao ấy. Mà vẽ xong ban giám khảo lên chấm điểm vì không dám đứng gần vì sợ con sư tử nó cắn. Em ngồi dưới em tò mò là không biết mẹ em vẽ đẹp như thế nào. Cái em lao lên thì trời ơi, mẹ em vẽ mẹ em. Đấy là mẹ em. Sau đêm xin được giới thiệu về chị em. Chị em tên là Lò Thị Hai, bán vải đường Trần Quang Khải. Miệng hay là nhải, sống sao cho phải. Tuy đời ngang trái, có thằng em anh tài. Sở thích của chị em rất thích xem phim Cô Dâu 8 tuổi. Cứ mỗi lần đến phim Cô Dâu 8 tuổi là chị mình nhảy cẫng lên. Cứ mỗi lần kết thúc phim Cô Dâu 8 tuổi là chị em lại ngồi. Rồi tí xíu mai đời đi, ta đến ngày đi, ta bố sao thế yo, cái đua party ca su he. Xong rồi chị em nhảy cẫng lên. Số lý tí chứ cần mấy yêu mai. Em ghét sợ với chị em nó đi, cứ như là bị bằng dân đi nhập với sao ấy. Đấy là chị em. Hôm nay em đã đăng ký tham gia chương trình này để cho bố mẹ em được nhìn thấy em ở trên TV. Vì hơn 1 tuần nay em chưa được về nhà. Chú quay phim, chĩa cái máy quay vào mặt con cho con gặp mẹ. Mẹ ơi, cảm ơn mẹ đã canh me và răng đe con để con có được như ngày hôm nay. Con chỉ muốn nói với mẹ một điều rằng mẹ ơi, con nhớ bố lắm. Dạ, bản tường trình của con được lên hôm nay là hết ạ. Con xin hết ạ. Không biết là con có đậu hay không nhưng mà thôi, cứ về Lâm Đồng kể trước đã. Con xin hết ạ.
biết cái đầu không Thư? Hết thiệt chưa? Dạ. Hết thiệt chưa? Hết thiệt rồi. Thiệt giờ xuống lấy xe hơi của mấy người đi. Không. Sao vậy? Xe hơi con để ngoài rồi. Lành quá. Có 98% khán giả bình chọn cho con. Chú cười quá trời luôn, cười tới nó đau bụng luôn vậy. Chú Lê Hoàng cười lớn nhất. Bây giờ con nghe cô Phương Thanh nè, cô Phương Thanh cũng cười ngặt nghẽo luôn vậy đó. Con vẫn rất là duyên dáng từng chập hài, từng chập, tức là từng câu chuyện nhỏ trong một câu chuyện lớn, kể về ba, về mẹ, về chị của con. So với những lần trước đây cũng là một kịch bản khác. Với con như vậy, mới 4-5 tuổi như vậy là quá sức của con rồi. Không thể đòi hỏi hơn được nữa. Và trong mắt cô thì con vẫn rất là hay. Và hôm nay con còn duyên hơn nữa ở cái chỗ là khi mà mọi người đang vỗ tay á, là con ngưng xong là con mới nói tiếp. Đó là nghe lời chú Minh Nhí. Thì bắt đầu là con đã nắm bắt được những cái tình tiết sân khấu như thế nào. 4-5 tuổi như vậy là cô rất là phục con. Cảm ơn con rất nhiều. Giỏi quá. Cô Cát Tường thấy con á, mới có mấy tuần không gặp lại con, mà cô thấy hôm nay giống như là con bước một cái bước dài và xa lắm. Có nghĩa là con đã làm hội tụ đủ tất cả những cái yếu tố mà đợt trước mà mấy cô chú mà chỉ cho con á, là hình như đợt này là con đã cảm nhận được hết và con làm. Hồi trước cô nhớ có một cô chú, hình như là chú Lê Hoàng á, chú nói là tài năng của con là tại do con học, con có chút năng khiếu bẩm sinh, là con học thuộc tuồng thôi. Nhưng thật ra với một cái người nghệ sĩ diễn kịch kịch nói đi nha, thì cô thấy con là quá tài. Tại vì với cái tuổi của con, không phải là con thuộc lòng không, mà ở đây con diễn rõ ràng, con có nhập tâm và con có bỏ cái cảm xúc con vô, con nhấn nhá câu chữ, con lên xuống, con ngừng nghỉ đúng chỗ. Cô thấy hôm nay tiết mục của con quá xuất sắc, cô cười mỏi qua hàm luôn. Cô chúc mừng con. Lê Hoàng có ý kiến nào khác không? Không có. Sao Huy Trần? Chú thì chú Huy thấy cái tiết mục của con vui, và nếu mà chú Huy phải nhớ cái lời thoại như vậy thì không được đâu, không bao giờ được. Chú Huy cũng hơi cũng thích nhưng mà không đã lắm. Dạ, chưa đã lắm. Rồi, đó ý kiến ban giám khảo chuyên môn. Chúng ta sẽ có số điểm ngay bây giờ. Em ngồi dưới em tò mò là không biết mẹ em vẽ đẹp như thế nào. Cái em lao lên thì trời ơi, mẹ em vẽ mẹ em. Minh Nhí 10, Cát Tường 10, Lê Hoàng 9, John Huy Trần 9, Phương Thanh 10, nghệ sĩ Dân Ngọc Vân 9,5 và cô Viu Anh là 10 điểm. Số điểm dành cho An Khang là 69,5. Còn bây giờ sẽ là nhóm nào đây? Đó là nhóm Spider. Tuần này các bạn tuyệt vời quá. Những cái động tác càng khó hơn. Sự kết hợp của các bạn ở những cái quăng á rất là nguy hiểm nhưng mà lại rất là trọn vẹn. Chào đón những thành viên của Spider trở lại. Lần này thì không phải là như những lần trước, nó khó khăn bởi vì đằng sau chúng ta còn rất là nhiều nhóm giỏi các bạn nha. Tôi nghĩ rằng các bạn hãy cố gắng và tập trung hết sức mình cho lần biểu diễn này. Sẵn sàng chưa? Dạ anh đã sẵn sàng rồi. Không biết 100 triệu có thuộc về các bạn hay không? Phần biểu diễn của các bạn bắt đầu. Bạn có thật sai. We'd like to thank the following summoners for being awesome and supporting us. Kitsune Game, Corregno, and Black. Thank you. Nothing but death do us part. She wants to dance like Uma Thurman, bury me till I confess. She wants to dance like Uma Thurman, and I can't get you out of my head. Maybe we should have left our love in the gutter where we found it. Come on,
Hồi hộp quá, Spider làm căng thẳng quá. Không nổi vậy. Thở không nổi hả Thanh? Không nổi luôn. Tại vì lần trước là có 3 tầng, lần này chơi tới 4 tầng chứ không nổi. Kỳ này có mấy động tác cũng kinh hoàng lắm. Hồi nãy có một động tác chụp hụt, nhưng mà cái sự bình tĩnh của các bạn mà bự nhất nhóm đó, chụp luôn một tay lên luôn. Cái sự bình tĩnh đó mới là cái nhất ở trong cái tiết mục này. Bởi vì là khi mình diễn sân khấu thế nào cũng có những sơ suất không ngờ được, nhưng mà cái sự bình tĩnh để mà cái động tác nó vẫn trở về bình thường, cái đó là cái hay nhất. Ngày hôm nay á cũng giữ cái lửa luôn, không? Giữ cái lửa, giữ cái năng lượng luôn. 4 lần đá thở. 4 lần. Bình thường nếu mà mình trượt như vậy mình mất thay tinh đổi thần, liền, mất tinh thần liền mất tinh thần. Nhưng mà lúc nãy hai bạn tầng thứ 3 không? Thứ 3 mà gặp mà không bình tĩnh là chắc chắn là cái này nó sẽ đổ ập về trước, đúng không? Nhưng mà lúc đó chị thấy em nắm cái chân giật lại luôn. Tụi em không phải là dancer, tụi em là cheerleader, đúng không? Cheerleader. Trong cái phần đó thì mình cũng có một chút xíu động tác nhảy. Thì anh thấy trong cái bài này tụi em xếp mấy cái động tác rất là thông minh, nó phù hợp với cái skill của các em. Mình không phải là dancer, đúng không? Mình chuyên về cái này thì mấy cái hình thế, mấy cái bưng bê, mấy cái pyramid tụi em làm nó rất là khó. Cái sự lên và lúc rớt luôn nó mượt. Và mấy cái động tác thì khá là tốt. Động tác đều nhưng mà chưa đều lắm trong cái phần tay, phần chân. Thì cái đó là một cái ý kiến nhỏ xíu vậy thôi. Vì lúc này anh thấy cái bài này tuyệt vời. Thì tụi em đi về đi và tập trung một tí xíu về cái cảm giác nha. Tại cái này mình phải máu lửa, nhưng mà nếu mà mình máu quá thì mình mất kiểm soát nhá. Thì cho nó đều hơn và nó sẽ đẹp hơn rất nhiều. Em nói đi em, chị đang thở, chị thở. Chị hồi chị thở cái thôi mà em nín liền luôn à. Tại vì đây là cái bộ môn mà chắc chị thở không cái bao mà em giờ nín cô luôn. dám theo đuổi rồi. Đây là bộ môn của Đất ơi, không phải đâu, có theo cô có theo đuổi không ai đỡ cô nổi đâu. ai mà quăng bà nổi được rồi. thì đó, thì bởi vậy tôi mới nói là tôi chỉ đứng từ xa tôi nhìn thôi. Đó. Vậy là năng khiếu thuộc về anh rồi đó. Bản thân T1 thì rất là thích nét diễn xuất của các em. Động tác thì rất là mạo hiểm, nhưng ngược lại gương mặt ai cũng rất là tươi và làm cho mọi người bớt hồi hộp. Và T1 thấy là các em rất là đồng đều, ai diễn cũng rất là tươi như vậy và mỗi người góp một chút, thì cái điều này rất là cần cho một tập thể. Chị thích tiết mục này vô cùng. Có thể là các bạn là Spider cho nên là vẽ mặt cho giống mấy con nhện, nhưng mà thì gớm quá à. Trời ơi, một cái đội cổ động ta cần tươi cho nên là đâu cần thiết đâu. Xí, tôi bắt lại. Không phải, còn nếu đã vẽ theo tính cách nhân vật thì vẽ cho nó đúng, chứ còn các bạn không biết cách hóa trang á, các bạn làm tèm lem thì gớm lắm, hiểu không? Mắc cười lắm. Nhện mà. Cái mà tôi thích nhất của các bạn là gì biết không? Là các bạn toát ra là một cái sự nhện, hiểu không? Đúng không quý vị? Từ cái bố cục đầu ha, các bạn bủa ra cái là giống như một cái lưới nhện, nó bắt đầu những con nhện thức dậy, rồi bắt đầu á là đi làm, có sinh sản, có nhả tơ, có tất cả mọi thứ, sau đó đi chiến đấu và chiến thắng, đúng không? Và cho đến cuối cùng các bạn cũng vẫn là những con nhện miệt mài chăm chỉ, đúng không? Cái cảm nhận của tôi là chính xác không? Dạ anh bộ đội nói cho điểm đi. Trời ơi, những con nhện miệt mài chăm chỉ đâu ra mà hay dữ vậy trời. Xí Đâu mà tưởng. Dạ tại vì dạ Sư phụ. Được chưa? Sư phụ chỉ ra nhiều cái hay quá. Sư phụ. Trời ơi, tôi tức quá. Anh Minh có xác nhận cái nội dung tôi nói là đúng không? dạ đúng là như vậy. Lúc đầu khi mà thức dậy xong rồi là những chú nhện bé nhỏ, sau đó là những cái động tác của tụi em làm là rất là hồn nhiên nhí nhảnh. Nói nghe, mai mốt về sân khấu bả luôn đi. Rồi, xin cảm ơn ban giám khảo chuyên môn. Cái người mà mới vừa nhận ra chủ đề đó là nhện chúa đó. Đúng rồi đó. Một tràng pháo tay chúc mừng Spider. Và bây giờ số điểm từ ban giám khảo chuyên môn bắt đầu. Cát Tường 9,5, Lê Hoàng 9,5, Vi Oanh 10, Hồng Vân 10, Phương Thanh 10, Don Huy Trần 10, Bình Nhĩ 10. Chúng ta có số điểm là 72 điểm. Một em bé cũng còn khá nhỏ với tài năng vừa ca hát vừa nhảy múa rất là sinh động trên sân khấu. Xin giới thiệu vô địch tuần 56 bé Minh Khang.
người khán giả bình thường để xem con thì thật sự là con là sẽ được 100 điểm. Nhưng mà riêng đối với chú con chỉ còn 95 thôi. Không độ quá nha. Chào con, càng ngày càng đẹp trai ta. Cái chuyện đó con biết lâu rồi chú. Trời ơi, biết lâu sao, khen là chuyện nhỏ thôi. Sau những cái mùa thi bạn thực tài thì con thấy tình hình đi biểu diễn khán giả nhận ra mình nhiều chưa? Dạ rồi. Bắt đầu nổi tiếng chưa? Dạ cũng lâu rồi. Không, tham gia chương trình rất là có lợi cho các bé. Còn bây giờ thì chúng ta trở lại để giành lấy giải thưởng 100 triệu đồng. Minh Khang sẵn sàng chưa? Dạ rồi. Và bây giờ thời gian dành cho con bắt đầu. Bạn có thực tài. Những cái tiết mục mà đèn lắc lai về và Luminar như vậy là phải tắt hết đèn mới thấy hiệu quả của những cái mà Luminar đó và hiểu được bạn này muốn làm cái gì. Những cái vấn đề ở đây nè là anh đã theo dõi Minh Khang biểu diễn rất nhiều lần. Cái thế mạnh của bé là hát. Đúng rồi, đúng là rồi. Ý nói là mình đang nói là mất cái hiệu quả ở đây về những cái tiết mục này. Thứ nhất là tôi không bị nhanh minh nhí vì tôi không nhìn sân khấu, tôi nhìn cái màn hình thì tôi không thấy cái chuyện là ảnh hưởng gì cả. Tôi hoàn toàn thấy đấy là một cái tiết mục mà tôi hiểu cái ý đồ chứ không bị phân tâm về cái chuyện là nhìn thấy những cái diễn viên phụ. Tuy nhiên phải nói thật như thế này, tôi đã xem cái tiết mục tương tự như thế này và được giải nhất ASEAN Got Talent của một nhóm Philippines biểu diễn, thì họ cũng là cái bóng như vậy nhưng mà họ có một cái nội dung rất là hay về cái bảo vệ thiên nhiên. Thì ở đây thì nó không phải như vậy, nó chỉ là cái phô diễn cái sự khéo léo thôi, còn nội dung nó không rõ. Nhưng cái chuyện đấy tôi cũng bỏ qua. Tôi chỉ nói một điều thế này thôi, những cái tiết mục này ấy, theo tôi nghĩ ấy, thì cái công lao ấy, lại thuộc về người đạo diễn chứ lại không thuộc về người diễn viên. Có nghĩa rằng là cái đầu nó chuyển như thế nào thì các cái giấy phượng là nó là cái người dàn dựng. Trong khi đó ở đây thì em chỉ là một người diễn viên, tất nhiên em là diễn viên chính nhưng mà em lại không phải là bây giờ chấm cái tiết mục này mà cho em điểm nhất á, thì tôi cảm thấy nó không đúng. Nó giống như là cái bộ phim ấy, nó có giải của diễn viên và có giải của cái phim.
Thì ở đây thì cái phim á, là cái tiết mục thì nó hay, nó được, nhưng mà ở đây thì em chỉ là diễn viên trong đó thôi. Anh Hoàng nói là không ảnh hưởng, nếu mà đèn không ấy là em không đồng ý với anh, không đã ảnh hưởng chứ anh. Thấy hết trơn cái phần sau mà anh nói không, sao không ảnh hưởng. Nhưng mà là nó sẽ không để cho khán giả tập trung để hiểu được cái câu chuyện. Nhưng mà anh Minh nhớ thế này, cái chương trình này suy cho đến cùng thì chúng ta không quan trọng. Quan trọng là phải có xem tivi. Biết rồi, đúng rồi. Khán giả xem tivi mà hàng triệu mà xem tivi thì họ không nhìn như chúng ta, họ nhìn cái tivi thì tôi thấy nhìn trên tivi là được. Vậy mình ngồi đây để làm gì anh? Không, mình nhìn đây là mình ngồi đây để mình làm ban giám khảo thì mình phải theo dõi chứ được. Nhưng mà đôi khi mình phải đặt mình vào địa vị của khán giả vì mình biết cái hiệu ứng của tivi. Biết rồi, nhưng mà bây giờ em ngồi đây em coi đây em không có thấy nó không có rõ. Bởi vì mình là những người có nghề chứ mình hiểu cái hiệu ứng tivi như thế nào. Chứ mình cũng giống như đây, mình nhìn đây nhá, mình nhìn diễn viên là ở bên sườn, trong khi những người khán giả thì họ nhìn cái tivi là chính diện. Đồng ý với anh, nhưng phần trước em không đồng ý. Bây giờ phải cho cái bên đây nè, cái người này nè nói về tài năng của bạn này. Mấy cái động tác con làm được, nhưng mà nó hơi khó vì lúc nãy hơi tối. Và trong cái bài này thực sự cái động tác không phải là cái chính, cái effect là cái chính, đúng không? Nhưng mà chú Huy hơi tiếc vì tại lúc nãy nó còn sáng trong phòng thì chú Huy mất một số hình ảnh trong mấy cái effect của con. Nói đơn giản thì nguyên cái bài này đối với chú Huy nó chưa rõ. Cái bài của con rất là hay. Tuy nhiên đây là một cái chương trình truyền hình, mà truyền hình nếu con tắt tối thui hết thì không quay được. Còn nếu con diễn ở sân khấu, con có thể yêu cầu tất cả khán phòng tối thui để con biểu diễn, khán giả dưới ngồi xem. Tuy nhiên đây là truyền hình phải quay, mà phải quay thì phải có đèn, mấy anh quay phim mới quay được. Tôi đồng ý với ý kiến Lê Hoàng, bởi vì khán giả xem qua tivi. Cái lỗi effect này không phải lỗi của con, và mọi người ở đây đang coi con có tài hay không, chứ còn effect là hoàn toàn không phải, mà chính là chỉ xét trên phương diện của con thôi. Và cô thấy là con nhảy rất là tốt. Đúng, cô Vân cũng đồng ý với cô Phương Thanh luôn. Ở đây cái lỗi của ánh sáng, lỗi của tất cả mọi thứ không phải lỗi của con. Và cái vấn đề mà đạo diễn dàn dựng giỏi hay là không giỏi đó cũng không có thuộc vào cái phần của con. Đúng rồi. Mà ở đây chỉ xét là con làm cái bài nhảy này có tốt hay không, hay là không. Thì ý kiến của cô Vân là hay. Ok. Hay. Rồi, cảm ơn ban giám khảo chuyên môn rất là nhiều. Còn bây giờ mỗi người một ý kiến trong nghệ thuật, có thể có những ý kiến trái ngược chiều nhau. Chúng ta sẽ cho điểm theo ý kiến chủ quan của mình. Cát Tường 9,5, Hồng Vân 10, Huy Trần 9, Phương Thanh 10, Lê Hoàng 9, Viu Anh là 9,5. Minh Nhí 10 điểm. Chú nói thiệt, chú vẫn tiếc con à. Hát mới là cái thế mạnh của con hát con nhảy dễ thương lắm, con bỏ vậy đó. Không được. Bây giờ cháu nó có hai khả năng, nó muốn thi gì nó thi chứ. Đúng không quý vị? Nhưng mà đêm chung kết thì mình phải đưa cái gì hay nhất, đúng không? Đúng rồi. Mình mới lấy giải được. Nhưng cô mà cũng cái tiếc tiết mục này đặc sắc nha, chứ không phải là dở nha. Cũng đặc sắc của con, đây là một cái ý tưởng lạ chứ không phải là... Ở đây không phải là thể nghiệm mà một đêm để mình đi tìm giá trị giải thưởng 100 triệu đồng, không có thể nghiệm ở đây. Chú Linh nghĩ rằng con không có bao giờ đem tiết mục này đi diễn thường xuyên đâu, mà con hát là thường xuyên. Khán giả vẫn thấy một Minh Khang vừa nhảy vừa hát rất là tuyệt vời. Tổng kết số điểm của Minh Khang là 69 điểm. Còn nữa quý vị, một nhóm vô địch tuần thứ 11, đó là nhóm Tuổi Ngọc. Các bé 5 tuổi thôi mà nhảy rất là hay. Hôm nay trở lại như thế nào? Mời quý vị cùng theo dõi. Bồ câu ơi tiếng chim cu thương nên. Cái này hay mà. Thứ nhất là rất là đều. Thứ hai nữa thì có rất nhiều động tác phải nói là bất ngờ. Bạn có thật sai. Are you ready? Đạp xe nơi sân trường tóc em dài, lặng thinh anh ngóng trông đã lâu. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, I know you want me.
You know I want you, I know you want me. You know I want you, I know you want me. You know I want you, I know you want me. You know I want you. 1, 2, 3, 4. Day and night, I toss and turn, I keep stressing my mind. Look at this. And this magnet keeps attracting me. Work, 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 work. You see me happy, work, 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 work. You see me do me da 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 da. There's something about that work, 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 work. Work, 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 It's me, Mario. Chơi game á. Có mặt không chơi game á. Có mặt không chơi game. Đây là nhóm tuổi Ngọc. Các bé này cứ 5 tuổi thôi mà làm vậy đó quý vị. Rất là dễ thương. Chúng ta sẽ nghe lời nhận xét từ 3 giám khảo. Thái độ biểu diễn thì rất là tốt. Tuy nhiên hơi thiếu những động tác khó. Chú Ý đang thấy lúc tụi con đang trên cái sân khấu đó, chú Ý cũng ngạc nhiên là tụi con có cái sự chuẩn bị cái tâm lý để thi như vậy. Tụi con nhỏ xíu và nhảy mấy cái động tác nó rất là đều và nhiều đội hình phức tạp. Nhưng chú Ý nghĩ tụi con có thể làm một chút xíu hơn nữa. Vì mấy cái động tác tụi con làm đẹp nhưng mà đang mong chờ một cái gì khó hơn. Nhưng mà chú Ý rất thích cái hình cuối cùng lúc tụi con sáng tạo cái hình chơi game đó. Cái đó rất hay. Các bé mang hình 3 giám khảo. Trời ơi, bé nào mang hình anh Lê Hoàng nè, anh Minh Nhí nè, mở ra cho trời ơi, Minh Nhí nè. Minh Nhí đẹp hơn đừng. Phương Thanh nè, cô Cát Tường kìa. Cô Hồng Vân có ý kiến gì với các bạn nhỏ không? Tôi giận à, không có hình tôi trên áo tôi không nói. Số điểm dành cho nhóm tuổi Ngọc: Cát Tường 9, Lê Hoàng 9, Minh Nhí 9,5, Vi Oanh 9,5, John Huy Trần 9, nghệ sĩ Dân Hồng Vân 9,5 và Phương Thanh là 10. Tổng số điểm dành cho nhóm tuổi Ngọc là 67,5. Xong rồi mẹ tròn con vuông xong rồi mình xung lại. Chào bạn, rất vui được gặp lại bạn, lâu lắm rồi chưa nghe tiếng đàn ha. Một vài tuần rồi. Hôm nay tình hình sức khỏe sao rồi? Lần đầu tiên là em xin chào quý vị ban giám khảo và các bạn khán giả có mặt trong chương trình ngày hôm nay ạ. Thực ra thì tháng trước đến tháng này cũng có 1 tháng à. Sức khỏe vẫn bình thường ạ. Bình thường. Vâng ạ. Còn mấy tháng nữa thì sinh? Em còn 2 tháng nữa. 2 tháng nữa sinh. Thi xong hy vọng có số tiền thưởng 100 triệu làm món quà cho con ha. Thôi, bạn đã sẵn sàng chưa? Có lo lắng điều gì không? Dạ không ạ. Không hả? Một cô gái học trường hàng không đi kéo violon sắp khai hoa nở nhụy. Và bây giờ phần biểu diễn của cô gái bắt đầu. Bạn có thật sai.
100% khán giả bình chọn cho bạn. Hồi nhỏ chị cũng học violon, nhưng mà sau khi thầy á mới nói với chị là cái ngón tay út của chị nó ngắn quá, chị học chị sẽ không tiến được trên cái bộ môn này, cho nên là chị thôi. Và thông qua cái việc đó thì chị hiểu được là cái đờn violon rất là khó, nó khó hơn piano, rất là khó. Em học đờn lâu chưa? Trước đó là em có học đàn từ nhỏ rồi ạ. Em học từ nhỏ rồi. Ở hàng gì? Tại vì cái ngón đàn của em nó rất là mượt mà nó lại có những cái dữ dội. Nhìn em kéo đờn violon á thì người ta quên đi em là người phụ nữ đang có thai. Chị rất là thích và khâm phục em. Cảm ơn chị. Anh Lê Hoàng, anh có thích tiết mục này không? Trước khi tôi nói thì tôi xin hỏi thế này, lúc bạn mới biểu diễn một chút á thì tôi thấy Phương Thanh có một cái thái độ gì đó, là cái gì vậy Phương Thanh? Em hết hồn, ngạc nhiên. Thế nhưng là em có bầu nhưng em rất là năng động, cái tinh thần và cái năng lượng trong em rất là tốt, và em truyền tải lên cái bài hát. Nhưng mà tại vì em sắp sanh rồi cho nên nhìn cái cách em di chuyển rất là mạnh mẽ. Chị lại lo, nhưng mà chị lại vừa lo vừa nể phục em. Bụng em quá to, chị chỉ sợ 1 tháng rưỡi là em sanh rồi. Em làm như em là bà mụ vậy đó, em biết. Đây nè, em với Viu Anh là dòm qua là muốn khóc rồi nè. Em cũng đưa ra một cái thông điệp rất là mới cho tất cả các bà bầu. Không nhất thiết có bầu phải nhõng nhẽo. Đừng nhõng nhẽo quá, con nó ảnh hưởng tâm lý. Cũng đúng không ạ? Bởi vì những tháng cuối cùng á, là con nó ảnh hưởng từ người mẹ rất là nhiều, và em rất mạnh mẽ và con em cũng sẽ rất là mạnh mẽ. Nhưng mà em đừng mạnh mẽ quá nữa, chị lại lo. Em nghĩ đây chắc đây lần cuối Cuối là đừng thi nữa nha. Thật ra thì Phương Thanh lo thì cũng đúng thôi, nhưng mà cái phong cách violon hiện đại bây giờ nó vậy đó. Nó không còn như là ngày xưa nữa, là ngày xưa thường trong một cái dàn nhạc giao hưởng thì nhạc công violon hay ngồi, hoặc là các cái bậc thầy ngày xưa biểu diễn thì đứng một chỗ. Nhưng mà bây giờ thì khác rồi, violon hiện đại và trẻ thì thứ nhất là chọn bài cũng khác, và thứ hai là cái phong cách biểu diễn thì nó rất là năng động, và thậm chí là còn nếu là nữ thì nó có quyền còn hơi sexy nữa cơ. Thì đấy là chuyện bình thường. Tuy nhiên nó có một cái vấn đề này thôi, đây là độc tấu violon, có đúng không? Mà độc tấu violon thì về nguyên tắc tôi chỉ nghĩ thế này, là lúc nào cái tiếng violon nó cũng phải là chính. Còn nếu như bạn để cho cái dàn nhạc lên ấy, thì bạn phải ngừng. Ở đây có một chỗ cái dàn nhạc nó át cái tiếng của bạn, một chỗ cũng không phải là ít lắm. Để tôi thấy cái điều đấy là giữa cái nhạc công và những người phụ họa đó là chưa có được nhuần nhuyễn lắm. Cho nên Trần thấy thế nào? Lúc mới bắt đầu thì anh cũng ngồi ở đây nói ok violon, anh nghĩ em sẽ làm cái kiểu như xưa. Sau đó em vô cái bài Smooth Criminal, xong em xé cái váy, xong anh thấy cái đó là một cái bất ngờ, xong anh rất thích cái thái độ, cái phong thái của em trong cái bài này, rất là máu lửa. Em đi cái kiểu mình một cái kiểu giống phụ nữ có bầu mà đi catwalk đó, cái kiểu như vậy. Sau này ok đó thêm là một cái bất ngờ mới. Sau đó anh siêu nghĩ anh sợ nó sẽ có thêm một cái bất ngờ gì khác, nhưng mà thôi được rồi. nhưng mà bạn đó đờn hay không? Hay lắm luôn, rất là hay, rất có cảm. Chúc cho bạn là 2 tháng nữa có một cháu bé thật là xinh xắn, khỏe mạnh và mẹ chồng con vuông. Em chỉ hỏi nhỏ nè, má chồng em có cho em tràn đầy năng lượng và di chuyển mạnh mẽ như vậy không? Dạ, thực ra là có mẹ chồng, bố chồng rồi mẹ đẻ em ngồi dưới kia xem hết rồi. Ban giám khảo lo một mà hai bà mẹ lo nhiều hơn. Thôi bây giờ chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Viu Anh 10, Cát Tường 10, Minh Nhí 10, nghệ sĩ Dân Ngọc Vân 10, Phương Thanh 10 và Lê Hoàng 9 điểm. John Huy Trần 10. Chúng ta có 72 điểm. Chúc mừng Giang Anh. Thưa quý vị, chúng ta đã theo dõi một cái chặng đường khá dài với các thí sinh vô địch các tuần. Bây giờ giá trị giải thưởng 100 triệu đồng sẽ thuộc về ai? Vũ Minh Tuân 64, Ngân Bánh Tim 67, Minh Khang 69, nhóm Spider 72, nhóm Anh Em 70, bé An Khang 69,5, nhóm Tuổi Ngọc 67,5, Mystery 68, Giáng Anh 72. Như vậy là nhóm Spider và Giáng Anh bằng điểm nhau thưa quý vị, 72. Có nghĩa bây giờ khán giả sẽ là người lựa chọn ai sẽ nhận được giá trị giải thưởng 100 triệu đồng của bạn có thực tài. Căng thẳng hồi hộp đây quý vị. Spider hay là Giáng Anh? Đầu tiên sẽ là Spider. Phần bình chọn
bắt đầu. Căng thẳng, hồi hộp, chờ đợi. 86% bình chọn cho Spider. Số bình chọn của khán giả sẽ quyết định ai sẽ là nhận 100 triệu đồng của bạn có thực tài. Và bây giờ số bình chọn cho Giang Anh bắt đầu. Bình chọn của khán giả 94% thuộc về Giang Anh. Chúc mừng. Như vậy là Giang Anh đương kim vô địch mùa thứ 3 của bạn có lần này. Tôi xin mời Giang Bosi sẽ lên chào cúp vô địch mùa 3 cho Giang Anh. Thưa quý vị và các bạn thân mến, như vậy là 100 triệu đồng giải thưởng thuộc về Giang Anh. Quý vị có thể xem lại mùa 3 trên YouTube MTV Media và đừng quên nhấn subscribe quý vị nhé. Xin mời ban giám chuyên môn chúng tôi sẽ cùng vui với các chương trình chúng tôi. Thưa quý vị, chương trình Bạn Có Thực Tài mùa 3 xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau mùa 4 quý vị nhé. Quý vị hãy ủng hộ và đồng hành với chúng tôi, bởi với Bạn Có Thực Tài luôn luôn có những điều bất ngờ, luôn luôn có những niềm vui và luôn luôn có những nụ cười hạnh phúc. Và bây giờ thì Quyền Linh xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại.